ឆ្ងល់ដល់ហើយត្រីឡើខ្មោចនឹងមិនក៏ចិញ្ចិញទីទីចឹងចុះបើចិញ្ចានពេញមកថៃដល់ធ្វើព្រឹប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 ព្
Hey tiếng mập, hey tiếng mập, have been Facebook. Bên Facebook chăng ấy, cái gì chăng ấy? Social media. Social media. Ừ. À Facebook nó mẹ thế. Đủ mùi khá nè nè. Chấm tay chung khá nè nè. Ừ. Cảm ơn tay hào. Chấm nè cục rung phép dân. Mà phải buồn say hạ bì bòn mà phải bày.